và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em phát hiện này bắt cắt hay tài. Có người làm ở trong công ty, bạn cũ, có người yêu cũ luôn. Xin quý vị dành cho một tràng pháo tay thật kêu để đón chào họ. Các bạn có nghe cái âm của khán giả khi mà hai bạn bước ra đây không? Dạ, Hò reo rất là khí thế. Không biết mọi người hò reo là vì cái gì ạ? Đẹp đúng không? Tôi nhìn cái áo cô dâu rất đẹp. anh Bin thì rất đẹp, khen cái áo cô dâu đẹp. Chưa? Cô dâu đẹp. Đẹp. Cô dâu chú rể. Hai vợ chồng toát lên một cái vẻ rất là viên mãn. Đó. Dù là còn quá trẻ tuổi Đó. mà đã viên mãn rồi. Đó, giống như anh Bin bây giờ vậy đó, lúc nào cũng viên mãn. Viên mãn và nói chung là viên mãn hoài chứ đừng có mãn hạn. Rồi, chào hai em. Dạ, chào chị. Rồi, mời em giới thiệu về mình trước. Dạ, em tên là Nguyễn Thị Lan Hương ạ. Năm nay em 28 tuổi. Em làm nghề buôn bán ạ. Còn em? Em tên Tuấn Anh, hiện tại đang làm quản lý bên khách sạn. Em năm nay 28 tuổi. 28 tuổi luôn? Dạ vâng. Rồi bây giờ hãy kể cho nghe câu chuyện tình của hai bạn. Tụi em quen nhau cách đây 11 năm rồi. Là năm đó em đang học lớp 11 thì em nhìn anh này ảnh xấu lắm, vừa xấu vừa đen vừa mụn nữa. Anh này không có lọt trong mắt em. Nghĩa là bích cửa đó. Lúc đó đã vậy thì đã phải mọc mụn chứ. Không chắc cái gu không phải gu mụn. Rồi sao nữa? Một khoảng thời gian sau bắt đầu tụi em tốt nghiệp rồi. Cái ảnh hay qua nhà em họ em chơi á. Rồi xong bắt đầu tụi em mới nói chuyện lại với nhau. Rồi cái bắt đầu từ từ mới cảm thích nhau. Có nghĩa là cái ấn tượng của em lúc đầu gặp anh này là chưa có ấn tượng gì. Chỉ Dạ, biết là chưa. một bé trai gọi là mọc mụn và xấu xí. Dạ. Còn đen. bé trai thì ấn tượng như thế nào với Dạ bé có gái? chứ chị. Ấn tượng dữ lắm. Vừa lùn, vừa xấu mà vừa đen nữa. Chết trai như vậy mà xấu như đen. Ôi trời đất ơi, sao hai vợ chồng được cái tả cái giây phút ban đầu thật là gớm ghiếc. Dạ. Rồi sao mà tiến tới với nhau được? Đó thì cũng qua chơi thường xuyên rồi qua lại cái gặp ngày này qua ngày nọ rồi bắt đầu. Tới luôn. Dạ đúng rồi. Rồi lúc đó mặt bớt mụn chưa? Dạ bớt rồi. Lúc mà em quen là ảnh đẹp trai rồi. Rồi yêu từ lúc đó cho đến bây giờ là kết hôn luôn hay là có trục trặc gì không? Xuyên suốt có chia tay chia chân gì không? Có trục trặc. Em phát hiện này bắt cắt hay tài. Thôi ơi. Đợt đó em mới biết được là tại vì cô em họ của anh này cũng chơi chung với lại cái cô đó luôn. Tại vì anh này anh dặn cái cô em họ là khi nào mà em á đi chơi á thì đừng rủ cô đó theo. Còn cái cô đó mà đi á thì đừng rủ em theo. Cái nói ủa sao kỳ vậy? Cái bắt đầu em nghi ngờ, em cũng không nói gì, em bắt đầu em tìm hiểu thôi. Thì bữa đó ngày 14 tháng 2 cái ảnh rủ em ra quán rồi rủ luôn cô đó theo, bắt đầu thú nhận trước bình minh. Ủa mà sao tại sao lại dẫn như vậy? Thật sự lúc đó không có muốn là bắt cá hai tay mà tại vì tình cảm nó cứ Tức là thế nó cái phát ngày sinh. hôm đó là em muốn là ra thú tội với vợ em, Dạ đúng vâng. không? Và dứt khoát với cô Dạ kia. đúng rồi. À. Cô đó không chịu bỏ. Với lại em ức ở trong lòng lắm, hai người quen nhau được tới 1 năm lận mà. Em buồn vậy lắm. Lúc đó em nghĩ là em không quen anh này tiếp được. Rồi sao? Dạ. Dạ thì cuối cùng rồi ảnh đầu xin em tha thứ cho ảnh. Rồi em có tha thứ liền hay là thêm một Dạ cũng khoảng một thời vài gian. tháng nữa? Dạ một vài thời gian sau á. Chắc 2 ngày. Trời ơi, còn dữ dội hơn nữa. Rồi bây giờ sau cái vụ đó rồi là không còn cái chuyện gì gọi là cản trở hai em nữa đúng không? Dạ đúng rồi. Và bắt đầu là cứ một đường đi tuốt luôn tới cái ngày vui của Như hai hôn đứa. nhân nè, hôn nhân xong rồi còn vậy nữa không? Còn bắt con nào nữa không? Còn Không có bắt nữa. Nhưng mà ảnh có cái tật vậy nè chị. Bạn bè của ảnh á là con gái á, là ảnh cứ chụp hình, ảnh có thích ôm eo với hất vai. Chạy lưới đi chạy lưới. Rồi không thích điều đó đúng không? Dạ. Cứ gặp đàn bạn gái là chụp hình là khoác, anh đừng cũng vậy nè. Anh biết này nè. phải, em nói thiệt với chị luôn á, thiệt với mọi người luôn. Anh không có muốn, nhưng mà hoàn cảnh nó bắt anh vậy. Ví dụ như nhiều khi chụp hình mấy con bé kia, anh ơi anh chụp anh khoác da em đi cho nó thanh mật, phải không? Trời ơi, khổ lắm, có muốn đâu, phải không? Dạ đẹp trai khổ lắm anh. Thì đó, Em bây giờ hiểu nó bớt đẹp trai rồi mà vẫn khổ. Em, Dạ. bây giờ là những người con gái đó, ví dụ như bạn mới quen, fan hâm mộ hay là người yêu cũ hay là người mình đang yêu. Dạ Em nói cho anh biết đánh. có người làm ở trong công ty. Rồi bạn cũ mới quen thì em chỉ phát hiện được có một cô thôi. Là Có cũng người yêu cũ luôn. người đó thấy chưa? Cô mà cái con cá mà bữa chia đúng tay rồi, đúng rồi. mà cô đó cho ôm luôn. Dạ không có, cái cô đó chủ động anh. Mà anh không có nói với em. Nhưng mà cái tay nó lòn qua cái eo ếch.
có câu vô không? Em chỉ thấy tay phát dài Nhưng mà rồi. cái mắt đó ảnh có nhìn vào mắt của cô kia cái môi có gì không? Không, cái cô kia làm cái môi lên má. Cái bữa đây tự nhiên mở ra em xem. Thế là em thấy hình của cô đó gửi lại cho ảnh. Thì hai người chụp chung với nhau nhiều tấm lắm, phát vai rồi cái cô đó cổ làm như là hôn giả vờ hôn lên mái mà chu mỏ vậy đó. Em hỏi anh chị chứ bây giờ ta có chồng, ta có vợ rồi, mình làm vậy đâu được. Mà anh này cũng để vậy chụp hình luôn. Tối em coi xong cái em cả đêm ngủ không được luôn. Em nói anh này không có khi nào hả ảnh quen lại cái cô đó hay sao. Thế là sáng ra ngủ dậy cái em hỏi ảnh, ủa đêm anh nằm mơ anh gọi tên cô đó 3 lần rồi, anh có chuyện gì với cổ không? Mà thực chất là đêm không có gọi. Trận đầu. Đúng rồi chị. Anh cũng tin em, anh nói thiệt hả? Nói ủa anh đâu có gì đâu, sao tự nhiên anh gọi vậy? Cái sau em mới kêu chứ thì em đâu biết đâu. Thì người ta bình thường người ta nói là ban ngày hay có chuyện gì nhiều thì đêm người ta mới nằm mơ người ta nói thôi. Rồi cái anh nói không có. Nói em đưa tấm hình đó ra cho anh coi, cái anh hết chối. Anh nói chứ tại vì anh có việc ở làm bên nhân sự, anh nhờ cổ. Rồi xong rồi ảnh đi ăn chung với cổ rồi chụp hình chung với nhau vậy thôi. Chứ anh với cổ không có gì hết. Ảnh thề hốt đủ thứ hết trơn á. Em không có tin, nhìn đến tấm hình đó sao tin được. Không, bây giờ vậy đi trắc nghiệm cái đi. Dạ. Bây giờ cái tư thế mà chồng em gọi là chụp hình với cái cô người yêu cũ á, là như thế nào em? Diễn tả lại đi. Tức quá Không thì được, không để coi. em đưa cái mặt em đưa cho cô. Anh ngồi xích vô đây. Đó. Anh ngồi xích vô đây. Rồi đó, tư thế nè. Đó, anh đưa giả bộ đưa Đó, tay cái tấm hình selfie đi. 34 nè, 34 nè. selfie nè. Đó. Đó, vậy nè. Rồi cứ nữa. Con nữa. Rồi, bây giờ á, cái tư thế mà chồng em chụp hình với lại cái cô mà đồng nghiệp thì như thế nào? Tay anh khoác giày. Còn không thì là ôm eo dưới. Đó. Là đồng Là nghiệp. chụp hình Dạ, cưới đồng ta. nghiệp. Là đồng nghiệp đúng không? Rồi cái cô mới quen thì sao? Chụp giày á chị. Là chụp y vậy, chỉ Dạ. có riêng cái cô kia là tư thế vậy. Chu môi. Dạ. Ủa nói nghe nè, ở nhà mấy đứa còn hình đó không cho Vậy anh thì coi nghi coi. ngờ là đúng rồi. Xóa hết rồi anh. Tại sao em lại dễ dãi cho người ta như vậy? Hả? Sa ngã nữa. Tại vì thật sự là vậy thì em cũng có nhờ làm một số chuyện bên nhân sự. Có hứa là đãi đi ăn, tranh thủ ra ăn được khoảng nửa tiếng gần chỗ làm thôi thì tự nhiên hứng lên thì chụp hình thôi chứ. Chụp ở Là đâu? chỗ quán ăn chị. Chứ không phải khách sạn à? Dạ không. Dạ em làm khách sạn. Thì đó, thì bởi chị mới hỏi em đó. Có Người ấy, Có người... khách sạn không? Có không? có khách sạn ảnh làm. Cái lần đó là mới đây. Em cũng lại coi điện thoại ảnh thì em thấy ảnh chụp một mình cổ thôi. Đứng ở trên cầu thang trong khách sạn của ảnh á. Em kiểm tra điện thoại sao em để nguyên hình vậy em không tắt đi. Cái anh mở lại anh coi, cái anh thấy anh nhắn tin về em, anh kêu chứ hôm qua nó lên đây nó đi chung với lại người yêu của nó, hỏi ghen. Em hỏi ảnh á thì anh nói là tại vì anh thấy cái góc chỗ đó đẹp. Chị nghe cái chuyện của em mà tự nhiên chị cũng khó chịu nữa thiệt á. Chuyện lặp lại 2 lần, một lần á thì là đi Chu ăn. bỏ. Còn một lần sau thì chụp ở khách sạn mặc dù là cầu thang. Rồi lại chơi cái chiêu trận đầu nữa. Dạ. Đi với người yêu của cổ khỏi ghen là sao? Sao biết người ta ghen mà nói khỏi ghen? Ví dụ vậy, thì người yêu cổ đâu tại sao không chụp chung? Dạ có gì, em có cho coi hình mà. Nhưng mà Không có thấy chụp hình chung vậy. không? Em Có không thấy hình thấy. không? Em không thấy. Có khi nào mà em đó Làm đúng có. không? Rồi có khi nào mà em cảm giác trong người mình muốn đi đánh ghen cho rồi không? Không chị, em có nói với ảnh rồi. Em á thì tin anh, nhưng mà em không tin cái người ngoài. Thí dụ như anh không muốn, nhưng mà nếu như người ngoài người ta cứ đưa đẩy thì làm sao anh từ bỏ được. Em có hiểu là vợ em nhắn nhủ cái điều Dạ đó với em? không biết. Đây nói chuyện của chị thôi. Ông xã chị mà chụp hình xong khoác chai người nào chị khó chịu lắm. Dạ. Thiệt, mà tới già lớn vậy rồi khó chịu. Khó chứ. Thấy chướng không? Chướng ghê hồn luôn. Khó chịu lắm em, cái đó chị nói nghiêm túc. Dạ. Tự nhiên nó có một cái gì đó, tự nhiên nó cứ bị thốn thốn ở trong trái tim á. Dạ. Có người thì có thể nói ra là tôi không thích anh như vậy. Có người không nói ra, giữ ở trong lòng nhưng mà cứ khổ hoài. Có người thì sung thiên lên rồi đi đánh ghen, sờ tận tay dây tận mắt. Ở đây mình muốn nói là một cái điều là nếu như những người con gái khác không phải là vợ của anh này, các bạn có coi cái số này thì các bạn cũng rút kinh nghiệm một chút xíu. Ví dụ như cái chụp hình với bạn này thì nếu là đồng nghiệp bình thường thì thôi ta bớt cái vụ mà ôm ấp đi, đúng không? Dạ. Khó chịu lắm, mệt mỏi lắm. Còn ví dụ có bà xã em nữa thì chụp chung, đúng không? Dạ. Còn nếu như không có gì quan trọng thì tôi cũng bớt chụp đi. Đi vậy đi, kết luận là vậy đi chứ. Dạ. Đúng không em? Dạ, dạ, đúng còn rồi không chị. hả, gặp anh ai mà nhất là cái em tuổi teen mà chụp á là vợ anh xung phong chụp luôn á, mà bả cầm máy là cái tay anh tự nhiên nó liệt liền. Thôi bây giờ mình qua chuyện đó. Dạ. Nói chung là hạn chế và hy vọng là tất cả các bạn gái khi xem chương trình này rồi và qua những cái lời tâm sự chị Vân, nói chung là chúng ta cũng phải kỹ hơn
Kỹ hơn. Bây giờ tới đây hồi vạch mặt đi. Đó, bây giờ anh thấy ngoài cái chuyện đó ra Dạ. thì còn cái tật xấu gì nữa không? Dạ còn. Trời ơi, con. Rồi sửa đi. Ảnh khó chịu lắm. Những cái gì mà không phải theo ý của ảnh á là ảnh khó chịu. Đại khái là ảnh có tính gia trưởng. Đầu tiên là cái tính mà thích chụp hình mà ôm con gái đúng không? Dạ. Tính thứ hai là tính gia Rồi, trưởng. tính thứ ba. Mấy cái tính đó là khó chịu, là em chịu không được thôi. Rồi có hai tính đó. Cô ấy thì sao? Chắc không có cái tật xấu gì đúng không? Dạ không phải anh. Giỡn hoài anh. Phải nói rất nhẹ nhưng mà dữ dội lắm á. Nó ăn không có ngon, nó ăn dẹt à. Với lại không có cái chính kiến của bản thân á. Tại vì cái tính em tương đối là cầu toàn. Quyết định á, em làm rất là nhanh. Vợ em thì lại ngược lại. Nghĩa là cứ người này nói ra hướng này, người kia nói vào hướng này là một hồi là đi mà mười mấy hướng luôn á. Rồi bây giờ mong muốn đi. Em mong muốn vợ em làm sao? Bớt phụ thuộc vào người khác. Chỉ có một điều đó thôi. Thế còn em muốn chồng em thay đổi gì? Quan tâm em nhiều hơn chút, đừng quan tâm bản thân nhiều quá. Giảm bớt những cái chụp hình với bạn gái, với lại bớt tự cao đi chút. Tự cao với vợ hay là tự cao với mọi người xung quanh? Ý của em là dạng như là ảnh bớt gia trưởng đi đó chị. Gia trưởng khác mà tự cao khác. Đúng rồi. Bớt gia trưởng đúng Dạ không? dạ. Chị thấy á, nếu như em muốn chồng em bớt gia trưởng Dạ. thì em phải thực hiện cái điều mà anh mong muốn em thay đổi. Có nghĩa là em phải tự có chính kiến của mình. Lý do tại sao ảnh gia trưởng thì em cứ không có tự quyết định được. Thành ra là anh cứ phải quyết định thay cho em. Thì chính vì vậy mà hình thành nên cái tính gia trưởng. Đó là một phần để bồi đắp cho cái tính gia trưởng. Cho nên bây giờ em muốn phá bỏ cái đó thì em phải làm được cái điều kia. Có nghĩa là em phải tự định hướng được, tự quyết định được cái cuộc sống của mình, cái suy nghĩ của mình, cái hành động của mình. Còn cái việc mà vợ em yêu cầu em là bớt chụp hình ôm ấp đi thì chị thấy cái điều đó là quá đúng luôn. Dạ. Ha, thì em nên bỏ ngay. Dạ. Đó. Rồi, xin cảm ơn hai vợ chồng đẹp đôi. Cảm ơn anh chị. Không có nên treo con gái người ta như vậy, để người ta chờ thì không có nên. Hết yêu thì nói là hết yêu, đừng nói chia tay vì cái câu đó. Bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Xin chào bạn. Nhìn bạn tôi thấy nó có một cái gì đó giống tôi rất thiện cảm với bạn. Thôi, mời hai bạn giới thiệu về mình. Em tên là Ngô Hoàng Thùy Trâm, em 29 tuổi, đang làm nhân viên văn phòng. Chào Trâm. Hỏi con bạn. Em là Công Bình, em năm nay 31 tuổi, em làm về kỹ thuật. Hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Hai tụi em làm chung trong một công ty. Thì mấy chị cũng có ghép em với ảnh với lại một vài anh nữa. Xong thấy ảnh nói chuyện cũng vui vui. Thấy ấn tượng cái bàn tay như bàn tay con nít vậy đó. Nhìn nó mõm mỉm. Đâu là bạn đó. Hôm đó em mới kiếm cớ đem cái máy nghe nhạc MP3 của em á xuống phòng IT, nói là anh ơi giờ nó bị hư rồi sao em mở nhạc không được, anh kiểm tra giùm em. Đang rất là bận mà đưa cho em cái máy, em nhìn thấy nó te tu lắm. Cái em vừa nhìn xong nói hư rồi, mua máy mới đi em. Hỏi sửa. Cái xong cái em trả cái máy lại luôn. Quê. Dạ, Cô ghét không? lúc đó quê lắm, giận lắm, bị chê cái máy của mía của bóp vậy đó. Thế là em quay lưng em đi một nước luôn. Em không thèm nhờ nữa. Vậy thì sao mà đến được với nhau? Sau này cái ảnh chat với em qua mạng nội bộ của công ty á, rồi mới dần dần mới tìm hiểu. Rồi đến bao lâu thì mới cưới nhau? 3 năm sau. Chà, một cái giai đoạn khá Thời là gian khá dài chứ bộ. dài. Vậy thì chắc chắn Suôn sẽ sẻ có nhiều. không? Cái khoảng thời gian đó thì ở nhà của em á, điều kiện kinh tế rất là eo hẹp. Em cũng mới vừa ra trường đi làm. Thì một cái bữa nọ em dẫn về nhà, mẹ với lại ba thì cũng thấy hoàn cảnh như vậy, cũng khuyên em là không có nên treo con gái người ta như vậy. Tại vì quen để người ta chờ thì không có nên. Thì sau nhiều tuần cũng trăn trở thì em nói là chia tay. Kỳ vậy? Dạ. Tại vì khi mà phân tích ra cái chuyện về tài chính, nhà cửa này nọ đó, em thấy quả thật giữ vợ bên mình á tội cho vợ lắm. Là em quyết định chia tay là vì quá yêu cổ, vì quân Em muốn nghĩ lo là cho cổ. một người Sợ. nào đó có điều kiện hơn, tốt hơn thì sẽ ok. Nhưng mà anh Cảm hỏi xúc. Trâm là Trâm có hiểu được cái nỗi niềm của anh. Ngay từ ngày đầu quen nhau em cũng nói là ngày xưa em bị người yêu chia tay á là vì người đó cũng nói với em cái câu là anh không có mang lại được hạnh phúc tới cho em,
nên thôi em tìm người khác mang lại hạnh phúc tới cho em đi. Em nói em ghét cái câu đó lắm, mà muốn hết yêu thì nói là hết yêu, đừng nói chia tay vì cái câu đó. Đừng xào Mà đúng cái tôi là tôi tự kiếm, tôi tự lấy, chứ ở đâu ai mang lại được cho tôi. Thảo. Giống như là tôi thấy hạnh phúc của tôi là tôi phải lấy được anh. ngay cái hôm chia tay á là nói đúng câu đó với em. Ban đầu em nghe chia tay em còn khóc lóc, hỏi tại sao hai đứa đã thỏa thuận rồi, cùng nhau cố gắng mà sao lại như vậy. Xong cái em quay lưng em bỏ em đi, ổng lọt tỏn chạy ra ổng níu em lại. Lọt tọt. Từ sau cái thời điểm đó thì hai đứa em chui vô hoạt động bí mật. Rồi em làm sao để mà vượt qua những cái điều đó? Dạ cũng không phải là do em, mà khoảng 6 tháng sau thì vô tình tụi em đi ăn á, thì một người thân trong nhà thấy được. Cái xong cái về nói lại với ba mẹ. Mẹ mới nói thôi, nếu mà đã như vậy thì cố gắng thu xếp cho nhanh gọn nhất để mà là đám cưới luôn. Tụi em lấy nhau rồi, tụi em ở đâu? Hiện giờ thì tụi em đang ở bên nhà của ba xã. Là ở rể đó phải không? Dạ. Ở rể thì Cảm xúc của em như thế nào? Ban đầu á, là cái nếp nhà của hai gia đình khác nhau, đến những cái sinh hoạt trong nhà, giả sử về cái cách mà ăn uống, cái cách mà dọn dẹp sắp xếp, hoặc là bất kỳ những cái gì em đều cảm thấy nó chưa có phù hợp. Nhưng mà mình thì mình hiểu rằng á, là mỗi người mỗi tính đó, thì dần dần em cũng nương theo. Nhưng mà có điều là nó phải có thời gian chứ không phải có một bữa. Nhưng mà cũng rất là may thì ở bên ba mẹ vợ á, thì cũng hiểu cái chuyện đó, cho nên cái áp lực của bên gia đình vợ với em thì cũng không có nhiều. Thực ra là có một cái điều như vậy muốn tâm sự với lại các bạn trẻ. Bạn biết là làm dâu đã khó thì ở rể là khó, rất là khó gấp bao nhiêu lần. Lý do tại sao bạn biết không? Vì luôn luôn như vậy nè, cái người đàn ông là người trụ cột gia đình, thì bây giờ họ lại đang ở trong một cái gia đình mà đã có người trụ cột rồi, cho nên không thể phát huy được cái tôi, cái cá tính, cái bản sắc riêng của người ta. Cho nên là cái áp lực đó nó ghê gớm lắm. Tại vì chị muốn chia sẻ với em để mà hiểu được cho chồng. Thế nhưng rất may mắn là chồng của em lại ở trong một cái gia đình mà cái áp lực đó nó không có nhiều. Chứ nếu như cái áp lực bị nhiều á, thì chắc chắn là vợ chồng bạn sẽ không thuận thảo được. Các bạn sẽ có những cái cuộc chiến tranh ngầm, chiến tranh lạnh. Em hiểu không? Cho nên rất chúc mừng bạn là bạn đã ở rể trong một cái gia đình mà ba mẹ hiểu, thông cảm với bạn và bạn thích nghi được rất là nhanh. Đó, thì chị muốn hỏi em là trong cái chương trình này em có muốn nói một cái lời gì đó với ba mẹ vợ không? Dạ. Thì con cũng rất là cảm ơn ba mẹ đã tạo điều kiện cho tụi con có cái nơi để mà phát triển tiếp. Tụi con có thể để dành dụm thêm tiền để chuẩn bị cho cái tương lai tốt hơn. Con cảm ơn rồi. Đó thì cũng nhân đây á là để muốn nói với hai bác, tức là ba mẹ của em á, là nên tạo điều kiện để cho tụi em có thể tách riêng. Tách riêng để làm gì? Để cho chồng em có thể phát huy được tất cả những gì mà anh ấy đang có, để anh ấy sẽ là một trụ cột vững chắc cho em và con em sau này. Rồi trong cái quá trình mà lấy nhau về rồi có thấy được cái tật xấu của nhau không? Có dám loại tật xấu ra không? Trước khi cưới là em đã biết là anh rất là nóng tính rồi, cũng hứa là sẽ bớt. Nhưng mà đến hồi cưới nhau xong á thì vẫn chưa kiềm chế được cái tính nóng của mình. Rồi cưới xong thì lại phát hiện thêm là cái tính nói dối nữa. Nhưng mà nói dối đáng yêu hay nói dối đáng ghét? Dạ, theo em là em thấy đáng ghét. Ảnh rất là thích đồ công nghệ. Lúc đó ảnh thích cái playbook lắm, kêu là mình mua nha. Em mới nói thôi giờ hai vợ chồng mới ổn định công việc, chưa có đâu vô đâu hết, từ từ đi em thu xếp rồi em mua cho. Với em. Xong cái lẳng lặng sau lưng đi mượn tiền bạn vậy đó, mua một cái cụp 6 triệu về. Xong cái đưa cho bạn của em nữa, nói Bảo ơi Bảo, mày nói với lại con Trâm á là chị của mày bên Úc về cầm về, giờ mày có rồi mày không cần xài nữa, mày bán rẻ lại cho mà không cần trả tiền liền, trả góp cũng được, để đảm bảo là con Trâm nó mua cho anh mà. Xong cái bạn em nó cũng thấy vậy, cái nó cũng đi nói với em vậy. Em đâu biết gì đâu, em bây giờ em hỏi ảnh là anh ơi giờ có cái máy gì đó giá vậy là có hợp lý không? Anh nói được em có thu xếp được không? Còn hỏi em lại câu đó, em mới ngẫm nói nếu mà như vậy thì em sẽ cố gắng em để riêng tiền góp thì được, chứ trả một cục thì hơi khó. Thế là em quyết định em mua. Đến hồi mà trả hết tiền cho bạn em rồi á, lúc này bạn em nó mới nói Trâm ơi giờ tao nói thiệt với mày chứ tao không muốn giấu mày nữa, là
cái này anh Bình nhờ tao nói xạo á, chứ ổng là ổng mua, ổng đưa tao, kêu tao đưa cho mày. Xong em về em tức, em nổi cơn xung thiên, em mắng quá chừng luôn. Em nói chứ em đâu phải keo kiệt đâu, cái gì cũng phải có thời gian để mình thu xếp, đâu thể nào mà nói muốn mua là mua liền. Hiểu rồi, cái nói dối Nói này dối. thì rất nhiều ông chồng xài, chứ không phải mình chồng em đâu. Rồi Nóng còn gì tính. đâu. Cực kỳ kỹ tính luôn. Thì cái tánh em là không có phải nhất thiết phải là ở chỗ này để món A, món B, món C, món D, mà có thể là hơi lung tung một chút xíu. Còn ảnh thì ảnh không chịu, ảnh nhất thiết là chỗ này phải để món A, chỗ này phải để món B. Đó. Rồi sáng ngủ dậy á, bắt buộc là phải phủi ra giường cho thiệt sạch, kéo thiệt căng y như là phòng khách sạn, rồi mới đi làm. Nhiều khi trễ rồi em nói nhanh nhanh xíu anh ơi, mà anh nói rồi anh xong rồi, anh sắp xong rồi. Đã hồi em xuống dưới nhà em đợi 8 kiếp chưa thấy xuống. Tụi em thì làm ở một ngày về á, nếu mà tới tối về mà nhìn cái phòng nó bừa bộn á, em cảm thấy nó mệt mỏi lắm. Đúng rồi. Cho nên chẳng thà buổi sáng em dành tí thời Chậm gian xíu. để làm sạch sẽ, tới chiều tối hai chồng về mở cửa ra một Nhưng cái khách sạn. là cái phòng nó trở nên nó nhẹ nhàng để rồi. nghỉ ngơi. Đã lắm đúng không? Đó. Chị đồng cảm với em. Chị nói em nghe nè, cái kỹ tính đó theo chị là nên giữ. Em có con chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Sau này nếu em có con gái á, mà nó học được cái kỹ tính đó của bố là cực kỳ tốt. Cái đó là chị nói thiệt luôn á. Ủa nhưng mà cái chuyện mà tụi em chưa có con là tụi em đang kế hoạch hay là 2 năm đầu là tụi em kế hoạch, rồi giờ 2 năm sau là cũng muốn có bé rồi nhưng mà chưa Chưa có phải không? được. Dạ. Đây, xin mời. Thèn. mụ ông nè, đó. Mụ ông sẽ có lời chúc Thôi, với hai em. không có chút gì gọi là về công danh sự nghiệp, tiền tài hay nhà cửa gì hết. Nói chung là chúc hai vợ chồng em coi như là sau ngày hôm nay về nhà tất cả mọi sự nó sẽ thuận lợi và mau chóng có tin vui. Và có tin vui rồi nhớ báo tin anh. Dạ, em báo Đó là tin chương anh. trình. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại Shin House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Shin House chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex trị giá 3 triệu 500 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ vali kéo và túi xách du lịch thương hiệu Miti trị giá 1 triệu 598 ngàn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời Quay lưng các lại, em quay lưng lại. quay lưng lại. Các em nghe kỹ câu hỏi nha. Hai vợ chồng bạn thích sơn nhà màu gì? Wow. Hai vợ chồng thích sơn nhà màu gì? Màu trắng, màu kem. Rồi. Màu gì? Màu xanh, màu trắng. Giờ mời hai cô dâu xoay mặt Xoay lại thôi. Rồi, mời hai bạn Tính quánh đi cù sao? xì nè. 1, 2, 3 cù xì. Rồi. Hai vợ chồng bạn được ưu tiên chọn màu. Chồng em nói đúng đó nha. Màu hồng. Chọn liền. Cái này Em. chọn màu. Dạ, màu đỏ. Màu đỏ. Bây giờ Thuận với chị Vân sẽ là cặp đôi mở trước. Mời quý vị đếm. 1, 2, 3. Mời hai cặp vợ chồng đặt tay lên thùng quà. Đếm nào. 1, 2, 3. Wow. Và như vậy khán giả của chúng ta sẽ có hai cơ hội nhận được hai phần quà. Trước tiên đó chính là một bộ vali kéo và túi du lịch xách tay của Miti trị giá 1 triệu 598 ngàn. Và món quà thứ hai đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng đến từ Shin House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Tuy nhiên để nhận được hai phần quà này chúng ta phải trả lời được hai câu hỏi của chị Hồng Vân. Và câu hỏi như sau. Câu 1. Người chồng ở cặp đôi thứ nhất có sở thích gì? A. Đá banh. B. Chơi bida. Và C. Chụp hình với các cô gái. Câu thứ hai. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Quá đơn giản phải không nào? Nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son. Biết đâu chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được hai phần quà của chương trình này hay sao? Đến đây thì chúng tôi xin nói lời chia tay tạm thời với quý vị. Nếu như quý vị không xem được chương trình này, chúng ta vẫn có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media. Còn bây giờ thì chương trình của chúng ta đã đến lúc phải chia tay nhau rồi.
Chắc chắn chúng ta sẽ vẫn gặp lại nhau hàng tuần vào tối Chủ nhật lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son. Đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.